trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơm. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàng cực khổ, cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mơ khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già lời của cha năm xưa con nguyện.
Nam mô Trung Thiên Giáo Chủ Điều Ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Tát Đại Chứng Minh. Nam mô Vạn Ức Tử Kim Thân Hạ Tầm Thinh Cứu Khổ Cứu Nạn Linh Cảm Quán Tham Bồ Tát Tát Đại Chứng Minh. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Tiết Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật Tát Đại Chứng Minh. Siêu Hồ Nhất Nguyệt Chi Quang Hoa Hàm Sơn Thiên Cứu Lệ Tức Giới Tức Ngã Định Tức Ngã Huệ Phi Phật Phi Quả Phiên Thân Tại Nhất Di Hạ Trần Tán Tháo Bổ Quân Châu Xa Giới Kim Thời Đệ Tử Tính Chủ Niêm Lai Đăng Thân Khúc Mạ Dường Thường Trụ Thập Phương Tam Bảo Thiết Thiện Thần Đồng Thùy Chức Ngã Giám Tấu Hỏa Dì Việt Nam Hảo Quốc Hồ Chí Minh Thành Phố Quận Tư Phường 18 Nguyễn Tất Ngã Thành Chung Cư Nguyễn Thất Ngã Thành B004 Cư Cung Mã Tụ Gia Sứ Trụ Phụng Mã Phật Tu Trai Thiết Thúng Húng Kinh Cầu và Siêu Sự Kim Nà Tính Chủ Hiếu Tử Hạ Thạch Nà Sinh Thạch Nà Thị Hạ Mèo Thạch Thị Hạ Hoa Thạch Thị Hạ Gái Thạch Nà Thị Hạ Huệ Thạch Nà Xô Hạ Thạch Nà Ri Em Thạch Nà Văn Nà Hồng Mà Ngoại Hạ Tôn Mà Đỗ Quang Nà Hiệp Đỗ Thị Tuyết Nà Hương Đỗ Thị Tuyết Nà Hằng Nguyễn Thị Hồng Mà Hạnh Hạ Nguyễn Thạch Nà Lam Mà Thanh Nguyễn Thạch Nà Lan Nà Thi Dương Hạ Thạch Nà Mộng Mà Tuyền Cố Hòa Tôn Hạ Nguyễn Hạ Thị Ngọc Mà Thúy Nguyễn Thị Ngọc Mà Thùy Cúng Cúng Kinh Cầu Siêu Nhập Mà Quang Độ Phục Dì Dông Chánh Độ Hiệp Linh Tánh Cụ Ông Hạ Thạch Nà Son Hạ Nhất Dị Hạ Thần Hồn Nguyên sanh Đinh Hẹo Niên 1927 hưởng trường thọ Cổ Thập Mạ Tam Mạ Tới 93 tuổi Lâm Chung Lúc Mạ 20:40 phút Kỷ Hợi Niên Lục Ngoạt tháng 6 Nhị Thập Tới Nhật ngày 24 mạng thời Nhi Chung Kỳ Nguyện Nhất Linh Liễu Ngộ Tam Nghiệp Mạ Đốn Không Sức Đông Độ Lực Tây Phương Cho Thắng Cảnh Hiện Tiền Dông Linh Cụ Ông Hạ Thạch Ngã Son Hạ Lai Đáo Phật Ngã Tiền Thánh Pháp Nghe Kinh Túc Xã Mê Đồ Siêu Sanh Tịnh Ngã Độ Phổ Nguyện Hiện Ngã Tiền Tính Chủ Thân Tâm Tráng Kiện Nạn Dĩ Ở Bình An Gia Môn Hưng Thạnh Tứ Tự Hạ Điệu Hòa Thân Tâm Thường An Lạc Ấp Siêu Dương Thới Pháp Chế Chúng Thân Hạ Tời Thành Phật Đạo Giới Hương Định Hương Giữ Huệ Hương giải thoát tri kiến hương Nam mô Hương Cúng Mã Dường Bồ Tát Nam mô Hương Cúng Mã Dường Bồ Tát Ma Ha Tát Nhất tâm đảnh lễ Nam mô Tận Không Biên Pháp Giới Hóa Hiện Vị Lai Thập Phương Chư Phật Tôn Pháp Hiện Thánh Tăng Thường Trụ Tam Ma Bảo Nhất tâm đảnh lễ Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Điều Ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Long Hoa Giáo Chủ Di Lạc Tôn Phật Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát Hộ Pháp Chư Tôn Bồ Tát Linh Sơn Hội Thượng Phật Bổ Tát Nam Mô Dần Ngã Lai Tập Bổ Tát Dương Chi Tịnh Thủy Biên Sôi Tam Thiên Tánh không bạc đức lời nhân thiên pháp giới hoàng thân chiên Diệt tội tiêu khiến quả diệm quả hồng liên nam mô thanh lương Địa Bồ Tát Nam Bồ Thanh Lương Địa Bồ Tát Mô Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát Nam Mô Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát Nam Mô Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Cá Trung Vô Sứ Bất Siêu Hạ Luân Trần Bất Nhiễm Mạ Trần Phản Tác Tự Kỷ Nguyên Hạ Trừ Nội Ngoại Đạn Địch Đạn Tràng Sái Khô Mộc Nhi Tác Dương Hạ Xuân Kiết Quế Bạn Nghi Hạ Thành Tịnh Độ Sở Dị Đạo Nội Ngoại Trung Giang Vô Trưởng Ngạo Quế Thánh Hạ Phạm U Hiện Tổng Thanh Lương Bồ Tát Liễu Quả Đầu Cam Đồ Nàng Giáo Hữu Mật Ngôn Cẩn Đương Trì Niệm Mà Cầu Hoa Đế Đà La Ni Đế Ni A Ra Đế Tỳ Lê Hồ Thiên Đế Đế Đại Bi Tâm Mà Đà Tạng Đỏ Bà Giang Mà
công ty thái vị ma ha bạn. Cái này lên đi. Đây nè, để dỡ lên, để dỡ cái lầu á. Dỡ cái giường ra cái nè. Dỡ lên rồi. Dỡ lên rồi, ném cái giường ra nè. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia một đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Cha ơi, con nhớ cha. Con nhớ cha nhiều lắm. Con là sóng chảy xiết xeo ca. Cha là núi đứng lại và nhớ, dõi theo con với cả khối tình nồng. Như dòng lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con khóc cha. Cha ơi, con nhớ cha, nhớ cha nhiều lắm. Cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời, còn ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn. Thank you.
Tình chủ tu vì lễ tam bái bình thân giai hạ quỷ biến hạ sĩ phan tinh kiên cẩu quế tận nguyên hạ trừ linh hạ thử hạ đàn đàn tất thanh hạ tịnh giáo hổ mật ngôn cảnh đương trì tụng mà tiểu tái kiết á thượng thần chú nặng mồ tam mạng đa một đà nằm ma bát ra để hạ đa xa tán nằm điệt hai án khê khê hồng hồng nhập quả ra nhập quả ra bát ra nhập quả ra bát ra nhập quả ra để sắc xá để sắc xá sắc chi rị sắc chi rị ta phấn ca miếng đề ca thì vậy ta bà nặng mồ tam mạng đa một đà nằm ma bát ra đại hạ đa sa tán nằm địa thai án khê khê hồng hồng nhập quả ra nhập quả ra bát ra nhập quả ra bát ra nhập quả ra để sắc xá sắc chi rị sắc chi rị ta vẫn tra miếng đề ca thì vậy ta ba ha thiếu tai thần chủ hoa chỉ diệu chỉ linh thần chủ thọ bảo an ninh na đại chúng đất hòa bình diệu qua giác thiết tường nam mô tiêu tài giác thiết tường bồ tát nam mô tiêu tài giác thiết tường bồ tát nam mô tiêu tài giác thiết tường bồ tát ngã ngũ phục di âm các ư kỳ phục triệu quy văn triệu thịnh ni già nhất tâm mà triệu thịnh ôn minh hạ giáo chủ chân kim tích địa ngục môn khai trưởng bảo châu ư thiên hạ đường nhi lộ thấu đại bi đại nguyện đại thánh đại hạ từ địa tạng dương bồ tát tiếp mà triệu độ phục dị dông hạ độ hiển linh tánh cụ ông hạ thạch son nhất dị hạ thần hồn nguyên sanh đinh mẹo niên 1927 hưởng trường thọ cũ thập tam hạ tới 93 tuổi lâm hạ chung lúc 20:40 hạ kỷ hợi niên lục mạc tháng hạ sáu nhị thập tứ nhật ngày 24 mạng thời nhi chung di nguyện dông linh hạ cụ ông mà thạch hạ son lai đáo đàn tiền thọ tề hưởng hạ thật hiếu chủ hạ kiền thiền hạ trà chăm mà hạ sơn hạ từng lại vậy bái hương quê thịnh nhất tâm mà triệu thịnh thượng quá ơi hạ sao bài ra cảnh đau hạ thương cho tình cha con hạ ân hạ tình cốt hạ nhục từ đây hạ âm dương đành lưỡng hạ lộ tiếp mà triệu độ phục vì dông chánh hạ độ hiển linh hạ tánh cụ ông hạ thạch hạ son hạ nhất dị hạ thần hồn lai đáo đạn tiền thọ tề hưởng hạ thực thiếu chủ hạ kiện thiền hạ trà chăm hạ nhị hạ tần lại nhị a bái a hương quê thịnh nhất tâm hà triệu thịnh nam mô hạ cam lộ dương bồ tát cha ơi hỡi ơi đường vĩnh biệt ngàn thu mòn hỏi cha
về suối hả vàng, các con các giáo còn ở lại hả trần gian. Biệt ly hả cảnh ấy hả than ôi, ân nghĩa ấy hả sánh hả bằng non hả biển. Phận hả làm con hả chưa đền đáp, mà được hả ơn hả sâu. Vợ này quỳ trước linh hả tiền, cầu xin chư Phật ngã dẫn ngã đường hồn đi. Tiếp mã triệu độ phục vì dông chánh hạ độ hiển linh hạ tánh. Cụ ông hạ thạch hạ son nhất vị hạ thần hồn. Lai đáo đạn tiền thọ tề hưởng hạ thật. Thiếu chủ hạ kiện thiền hạ trà chăm hạ tam hạ tần. Lại nhị ya bái. Quay thỉnh nhất tâm mà triệu thỉnh phổ thỉnh dông linh hạ biến hạ thực biến hạ thủy chân ngôn cẩn đương tấn ngà phạn. Cha ơi hạ đây ngọc dưới đây hạ lòng đây hả tình con còn lắng trong hạ thương hạ nhớ. Đây nghĩa sanh hạ thành con chưa trả xong mà nhất ngã sái hạ biến tác hạ đệ hồ nhị hạ sái hạ biển hồ khải hạ phạn tam hạ sái hạ vong linh hạ đắc ngã thực nhất đức hạ đệ hồ tiêu trượt ngã não bản bôi tô lạc tẩy trần tâm. Di nguyện dông linh hạ lai ẩm thực tô đà đạm bạc giảng tây á quân. Nam mô tát bà ra tát ngã đa bà lô chỉ đến tam bà ra. Tam bà ra hồng nam mô tát bà ta ngã đa bà lô chỉ đến tam bà ra tam bà ra hồng. Nam mô tát bà ta ngã đa bà lô chỉ đến tam bà ra hồng. Nam mô ba gia ta nga đa giáng đẹp tháng tố đô tố đô mang đa tố đô bác đa tố đô ta bà hàm mô tố đô ba gia ta nga đa giáng đẹp tháng tố đô tố đô mang đa tố đô bác đa tố đô ta bà hàm mô tố đô ba gia ta nga đa giáng đẹp tháng tố đô tố đô mang đa tố đô bác đa nga nga nắng tam bà vệ nhật rải hồng mà phổ thỉnh chống linh hạ mạc nhiên tịnh hạ thính cầu siêu đạo tràng bổn đàn chi hạ điệp kim cứ Việt Nam hảo quốc Hồ Chí Minh thành phố quận tư quận 18 Nguyễn Tất hạ thành chung cư hạ Nguyễn Tất thành B004 cư cung hạ tụ gia sứ trụ phụng hạ Phật tu trai thế cúng kinh cầu siêu sự kim hạ tăng hạ chủ hiếu tử hạ thạch hạ sinh thạch hạ thị hạ mèo thạch thị hạ hoa thạch nà thị hả gái hả thạch thị hả huệ hả thạch nà xô hả thạch nà ri em thạch nà văn hả hồng ngoại hả tôn hả đỗ quang hả hiệp hả đỗ thị tuyết hả hương đỗ hả thị hả tuyết hả hằng nguyễn hả thị hồng hả hạnh hả nguyễn thạch nà lan hả thanh nguyễn hả thạch nà lan thi hả nguyễn hả dương thạch hả mộng hả tuyền nguyễn thị ngọc hả thúy nguyễn thị ngọc hả thùy Nguyễn Hạ Thị Hạ Thùy Hạ Linh Nghĩa tới Nguyễn Xuân Hạ Cảnh Dương Hạ Đạt Hạ Nhân Túc Hạ Nguyễn Thị Thu Hạ Thủy Hiệp Nam Nữ Tử Tôn Hiến Cúng Muốn Kinh Cầu Siêu Thành Phục Cư Hạ Tan Độ Phục Dì Dông Chánh Độ Hiển Linh Tánh Cụ Hạ Ông Thạch Hạ Son Nhất Dị Hạ Thận Hồn Nguyễn Sanh Đinh Mẹo Niên 1927 Hưởng Trường Thọ Cửu Thập Tam Hạ Tới 90 Hạ 3 Tuổi Lâm chung lúc 20:40 kỷ hợi niên lục mạc tháng 6 Nhị thập tứ nhật ngày 24 mạng thời như chung tư giả kim mạc mạc thị nhật Nga Lâm Cung mạc trượng đàn tiền hiến cúng cầu và siêu mạc thành phục cư hạ tan Dông linh cụ ông mạc thạch nạ son lai đáo đàn tiền Thính pháp nghe kinh túc xã mê đồ siêu sanh tịnh hạ độ Tuế thứ kỷ hợi niên lục mạc tháng 6 nhị thập mà phần quả Xá bà xá, cầm xá bà xá.
giảng sanh ở quyền định trên ngôn Nam Mô A Di Đà Bà Giả Đá Tha Già có ngoài A Di Đà Đà Tỳ Ca Lăng Đề Di Đà Đà Tỳ Ca Lăng Đề Dạ dạ đa chi ca ca lệ ta bà Nam mô A Di Đà Bà Dạ đa tha dạ đa dạ đa điện dạ tha di rị đô bà tỳ A Di Rị Đa Tất Nam Bà Tỳ A Di Rị Đa Tỳ Ca Lăng Đề Di Rị Đa Tỳ Ca Lăng Đề Dạ di nị dạ dạ đa chi ca ca lệ ta bà Nam mô A Di Đà Bà Dạ đa tha dạ đa điện dạ tha di rị đô bà tỳ Di Đà Tất Nam Bà Tỳ A Di Đà Tỳ Ca Lăng Đề Di Đà Tỳ Ca Lăng Đề Dạ Di Đà Dạ Dạ Na Chỉ Ca Ca Lệ Ta Bà Nam Mô A Di Đà Bà Dạ Đa Tha Dạ Đa Điện Dạ Tha Di Đà Đô Bà Tỳ A Di Đà Đà Tất Nam Bà Tỳ Di Đà Đà Tỳ Ca Lăng Đề Di Đà Tỳ Ca Lăng Đề Dạ Di Đà Dạ Dạ Na Chỉ Ca Ca Lệ Ta Bà Tiểu diệu chân thể giới phải đạt bảo liên đài nghiệp chướng thể tông tiền như lại dòng thọ ký Nam Mô Siêu Lạc Độ Bồ Tát Nam Mô Siêu Lạc Độ Bồ Tát Nam Mô Siêu Lạc Độ Bồ Tát Ba Hải Tát Ngã Bản Thực Kiện Thiền Trà Chăm Hậu Hỏa Từng Lễ Tất Tứ Con bé thơ ba bồng ba bế nâng niu con cưỡi trên lưng ba làm con ngựa nhông nhông một nắng hai mưa gia đình ba gánh hai gia cho mẹ cho con cho cả cuộc đời con nhớ xưa ba thường đưa con đến lớp ba dạy cho con tiếng là học lễ hậu là học văn ngồi suốt đêm thâu những lần con ôm con đau ba dạy cho con nhân nghĩa của ba là dân Thái Dương rồi cho con bước đường tương lai ba là ngọn núi cao che bao bùng sương gió đời con thầy dắt con dạy cho con tấm lòng nhân ái ba là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai theo ngày tháng trôi lưng ba còng mắt kém ba cống trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời còn đó trong con những ngày thơ âu quá mau ơn mẹ công ba nuôi nâng đời ba tôi không có giọng ru ngọt ngào như mẹ không ôm tôi vào lòng những lúc tôi hư nhưng ba lại có một đôi tay vững chắc một sức mạnh phi thường nên đỡ cho con trong cuộc đời đầy phong ba bão táp
dân Thái Dương, rồi cho con bước đường tương lai. Ba là ngọn núi cao che bao vùng sương gió đời con. Ba người thầy dắt con, dạy cho con tấm lòng nhân ái. Ba là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai. Theo ngày tháng trôi, lưng ba còng mắt kém tay run. Ba còng trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời. Còn đó trong con những ngày thơ âu qua mau. Mẹ công ba nuôi nâng đời con. Còn đó trong con những ngày thơ âu qua mau. Mẹ công ba nuôi nâng đời con. Còn đó trong con những ngày thơ âu qua mau.
Đại thế cũng muốn kinh cầu và siêu sự kim mà tính chủ hiếu tử hạ thạch là sinh thạch thị hạ mèo thạch là thị hạ hoa thạch là thị hạ gái hạ thạch là thị hạ huệ thạch là xô hạ thạch là ri em thạch là dân là hồng đỗ quan là hiệp mà đỗ thị tuyết là hương đỗ thị tuyết là hằng nguyễn thị hồng là hạnh nguyễn thạch là lam mà thanh Nguyễn Nạ Thạch Nạ Lam Mạ Thi Dương Nạ Thạch Mộng Mạ Thuyền Nguyễn Thị Ngọc Mạ Thí Hảo Nguyễn Thị Ngọc Mạ Thùy Nguyễn Nạ Thị Thùy Linh Nạ Nguyễn Nạ Xuân Nạ Cảnh Dương Nạ Đạt Nạ Nguyễn Thị Thu Mạ Thủy Hiệp Nam Nữ Tử Nạ Tôn Thiên Cung Cung Kinh Cầu Siêu Độ Phục Dì Dông Chánh Độ Hiển Linh Tánh Cụ Ông Mạ Thạch Nạ Son Nhất Dị Hạ Thận Hồn Nguyên sanh trên mẹo niên 1927 hưởng trường thọ cổ thập tam hạ tới 93 tuổi lâm chung lúc 20:40 kỷ hợi niên lục mạc tháng hạ sáu nhị thập tứ nhật ngày 24 mạng thời như chung tư giả kim hạ mạc thị nhật nga lâm cung hạ trượng đàn tiền hiến cúng cầu và siêu độ chống linh cụ hạ ông thạch nạ son lai đáo đàn tiền Thánh Pháp nghe kinh tốc xã mê đồ siêu sanh tịnh hạ độ Tới thứ kỷ hợi niên lục mạc tháng hạ sáu nhị thập mạ lục nhật ngày 26
thời thì đẹp trong linh dĩ kim ngân phần quả giảng sanh quyết định chân ngôn. Nam mô A Di Đà Bà Già Ta Già Đa Già Đa Điệp Già Tha Di Rị Đô Bà Tỳ A Di Rị Đa Tất Nam Bà Tỳ A Di Rị Đa Tỳ Ca. Cúng lễ xong nghỉ. Cúng lễ xong nghỉ. Là nắng mưa nuôi con một đời.
sao là dòng hò cho con người. Cha là nghiêm khắc, là thiết tha, mong con bằng người. Cha là bóng mát che chở con suốt cả đời thắm tư lòng son. Con xin kính dâng lên người lòng cha sâu lắng âm thầm, tình cha núi cao nào hơn. Cha ôi tiếng thân thương trong lòng con như ánh sáng soi lối con đi đến nơi hạnh phúc. Cha yêu quý thanh cao trong lòng con là mãi mãi, là vô cùng, là cho đi không đòi lại bao giờ. Cha là duy nhất một trái tim cho con nhịp thở. Cha là ánh sáng một bầu trời bao la rộng. Cha là sóng biển tràn ước mơ thương yêu dạt dào. Cha là cánh gió nâng con lên vút tận trời cao. Cha là cánh gió nâng con lên vút tận trời cao. Cha là cánh gió nâng con lên vút tận trời cao. Địa Tạng Vương Bồ Tát tiếp mở triệu độ phục dì dông. Chánh hạ độ hiển linh tánh cụ ông hạ thạch hạ son nhất dị hạ thần hồn. Nguyễn sanh đinh mẹo niên 1927 hưởng trường thọ cũ thập tam hạ tới 93 tuổi. Lâm mạ chung mạ lúc mà 20:40 mã kỷ hợi niên lục ngoạt tháng hạ sáu. Nhị thập tứ nhật ngày 24 mạng thời nhi chung. Di nguyện dông linh hạ cụ ông hạ thạch hạ son lai đáo đàn tiền thọ tề hưởng hạ thực. Hiếu hạ chủ hạ kiện thiền trà chăm hạ sơ hạ từng. Lại nhảy ra bay à, hương hạ tánh cụ ông hạ thạch hạ son nhất dị hạ thần hồn. Lai đáo đàn tiền thọ tề hưởng hạ thực. Tang chủ hạ kiện thành trà chăm hạ nhị hạ từng. Nhất tâm hạ triệu thỉnh. Nam mô hạ cam lộ vương bồ tát. Hiếu chủ hạ kiện thiền hạ trà chăm hạ tam hạ từng. Lại nhị hạ bái hạ hương quê thịnh nhất tâm hạ. Sự kim tính chủ hiếu tử thạch hạ sinh hạ thạch thị hạ mèo thạch thị hạ hoa.
thạch thị hả gái hả thạch thị hả huệ hả thạch xô hả thạch nà ri em thạch nà văn hả hồng đỗ hả quan hả hiệp đỗ thị tuyết hả hương đỗ thị tuyết hả hằng hả nguyễn thị hồng hả hạnh nguyễn thạch hả lam hả thanh nguyễn hả thạch hả lan hả hà thi dương hả thạch hả mộng hả tuyền nguyễn thị ngọc hả thúy nguyễn thị ngọc hả thùy Nguyễn Ngã Thị Hạ Thùy Linh Hạ Nghĩa Tế Nguyễn Ngã Xuân Hạ Cảnh Dương Hạ Đạt Hạ Nhân Tuất Hạ Nguyễn Thị Thu Thủy Hiệp Nam Nữ Tử Hạ Tôn Hiến Cúng Vốn Kinh Cầu Hạ Siêu Hạ Chí Quan Quả Tán Độ Phục Dì Dông Chánh Hạ Độ Hiển Linh Tánh Cụ Hạ Ông Thạch Hạ Son Nhất Dị Hạ Thận Hồn Nguyên sinh Hà Đinh Mẹo Niên 1927 hưởng trường thọ cũ thập Mã Tam Mã Tế 93 tuổi Lâm Mã Trung lúc 20:40 kỷ hợi niên Lục Ngoạc Tháng Hạ Sáu Hạ Nhị Thập Tứ Nhật ngày 24 mạng thời Di Chung Tư Giả Kim Hạ Ngoạc Thị Nhật Nga Lâm Cung Hạ Trượng Đàn Tiền Hiến Cúng Cầu Hạ Siêu Di Quang Quả Tán Dông Linh Cụ Ông Hạ Thạch Hạ Son Lai Đáo Đàn Tiền Thính pháp nghe kinh tốc xã mê đồ siêu sanh tịnh hạ độ Tới thứ hà kỷ hợi niên hạ lục ngoạc tháng sáu nhị thập hạ thất nhật Ngày 27 hạ thời thì điệp Dông linh hạ dĩ kim ngân phần quả giảng sanh viết chánh hạ thần đồng văn triệu thỉnh tái thỉnh chư vị tôn hạ thành đông tây nam bắc hạ trung ương đạo độ thần quan thủy thần quả thần lai đáo đàn tiền chứng minh tiếp mã triệu độ phục vị dông chánh độ hiển linh tánh cụ ông thạch hạ son nhất vị hạ thần hồn Thank you.
bình thủy biển rồi tam thiên thánh là công bác đức lợi nhân thiên pháp ma giới quảng thần chiến diệt tội tiêu kiên và chiếm quả hồng liên nam mô thanh lương địa bồ tát nam mô thanh lương địa bồ tát nam mô thanh lương địa bồ tát bồ tát tâm kinh thị đại thần chủ ma hà bát nhã ba la mật và anh đi trước và tới tâm hành và mở thầy cha tôi lìa xa tôi, bỗng một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha tôi lìa căn nhà này, cha đi vào lòng đất sâu. Con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha, con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi. Đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, chọn đời con mất cha. Để đời con chọn kiếp bỏ con, cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, chọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, từng ngày mất cha, con dại khờ giống như trẻ thơ. Con dại khờ nhìn áng mây trôi, con gọi thầm chẳng thấy cha đâu. Cha ơi, cha bỏ con, chọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con chọn sầu heo
khăn. Bỗng một ngày khăn tan che giấu mặt người. Cha ơi giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn phanh trắng khăn tan. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Dọi suốt trăm năm một cõi đi về, lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say, một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại. Con tình yêu thương vô tình chợt gọi, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Quá thành là
tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp không nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây,
phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Bản thân ơi, số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai gian khó, mai xa kiếp con người về với cát bụi mờ thì cũng đều đôi tay trắng. Đời là phụ du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nỗi tiếc muộn phiền truyền thế sự nơi trần an.